Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi Thu YouTube Channel. Nếu như các bạn đã yêu thích thời trang và đã từng xem một số những video thời trang chuyên nghiệp thì mình là Phương Thi Thu. Và mình hiện tại đang ở Paris làm việc trong ngành thời trang. Còn video ngày hôm nay là một cái video unbox. Cái video này mình ấp ủ làm từ rất lâu rồi, nhưng mà mình cần phải có rất nhiều kinh nghiệm và cái trải nghiệm sử dụng thì mình mới có thể làm một cái clip cho các bạn được. Cho nên là đây là một cái video clip cực kỳ tâm huyết, các bạn nhớ phải like, share, comment mạnh vào cho mình nhé. Rồi, đây thì mình đã set up được một góc với cả ánh sáng hy vọng là đầy đủ để có thể review và đập hộp cho các bạn thấy một cái em. Mọi người có đọc được chữ gì trên này không? Birkin Epson Black Golden Hardware. Thực ra thì mình muốn làm cái video này từ rất lâu rồi, nhưng mà mình cần có cái trải nghiệm thì mới có thể làm được, trải nghiệm và sử dụng nó thì mới có thể làm được video này. Cho nên là một cái video rất tâm huyết, nhưng mà mọi người nhớ phải like, share, comment nhiệt tình vào thì để ủng hộ tôi còn tiếp tục làm những cái video kiểu như này. Bởi vì để làm một cái video như này ý, nó không đơn giản chỉ là mỗi edit không, mọi người biết rồi đúng không? Bởi vì cái màu da cam này nó tốn tiền lắm, mà không phải là một cái màu da cam này đơn giản không đâu. Cho nên mọi người nhớ nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào vấn đề chính của ngày hôm nay. Nói chung là lúc nào cũng hồi hộp như lần đầu tiên mọi người ạ. Mình bị thần kinh, thật sự luôn là thần kinh. Nói thật đấy, bởi vì nếu như mà mọi người mà theo dõi cái trang fanpage, trang Instagram mà order túi của mình thì mọi người cũng biết rằng là giá cả của mình bán rất là ok, rất là competitor luôn. Và thực sự cái này là mình đi làm bởi vì mình rất mê luôn. Vì mình bị bệnh shopping đó mọi người. Rồi, bây giờ sẽ đến khoảng em nó đây. Nhưng mọi người chắc là chưa đoán được cái size của em này đúng không? Thôi, đơn giản nhá, size này là size 30. Mọi người thấy mình để trên tay của mình Thi Thu như thế này là cũng thấy nó đã dài rồi đúng không? Nó là size 30. Size 25 ấy, B25 thì nó bé hơn rất là nhiều mà nhìn nó siêu cute. Cái B30 này ấy, thì mình đã có một cái màu đỏ. Thì bây giờ cái đó đang ở London. Thì cái màu đỏ này mình cũng đã từng review với các bạn trong những cái clip khác rồi về cái màu này, về cái em túi B30, về cái size của nó, về vấn đề sizing rồi. Thực sự mà nói thì cái B30 ấy thì mình dùng thì mình thấy tiện hơn, bởi vì nó được nhiều thứ. Mà đặc biệt là đối với một cái đứa mà suốt ngày lang thang như mình ý, thì cái này đúng là một cái túi để mình có thể đi được ở trong một cái weekend là vừa đủ. Thì mình rất thích cái size 30 này là vì cái lý do như vậy. Thứ hai nữa là mình cao 1m65 thì mình xách cái túi này mình thấy rất là hợp lý, nó không bị quá to so với mình. Thực ra có rất nhiều bạn Việt Nam nói với mình rằng là chị ơi nhưng mà túi 30 kiểu size bị to, người em nhỏ, em đeo hơi to, nó bị nuốt người. Thì cái này mình cũng rất là hiểu và thông cảm cho các bạn. Nhưng mà không phải lúc nào mình cũng cần được những cái túi bé đâu, mình cũng phải cần những cái túi to như thế này để mình xách hay để mình làm những cái việc khác nữa. Và đặc biệt đây là một cái em túi có thể nói là không phải chỉ trên thị trường Việt Nam mà nó trên thị trường thế giới. Thì cái em túi này luôn luôn được tìm kiếm, bởi vì thứ nhất màu đen, thứ hai size 30, thứ ba golden hardware thì là một cái màu mà mọi người màu khóa mà mọi người rất là thích. Thứ tư nữa đấy là bởi vì nó là da Epson. Ở đây thì nó là cái túi áo mưa để che mưa che nắng cho em túi đấy. Đấy, cái rain protection. Còn đây nó chính là cái quyển sổ mà nói về cái em da Epson này. Ở đây thì người ta sẽ tổng hợp cho các bạn cái cách mà bảo quản chiếc túi. Đó, cái bill của em này thì chỉ có một cái tờ như thế này thôi. Ok, cái video này của mình ngày hôm nay sẽ chỉ để nói về cái da Epson này thôi mọi người ạ. Bởi vì mình đã có một cái thời gian rất là dài sử dụng Epson. Thì đây là cái túi mọi người thấy khi mình xách nhiều nhất ấy, là cái túi này. Là cái túi Kelly 28 cũng là da Epson luôn mọi người ạ. Và cái túi B30 Rouge de Coeur của mình cũng là Epson luôn mọi người. Cho nên là mình mê Epson cũng giống như tất cả mọi người thôi. Khi mà mình bắt đầu chơi thì mình sẽ đọc những cái thông tin trên mạng và mình sẽ kiểu như là thấy những cái gì mà nó hợp lý nhất, mọi người nói nhiều nhất thì mình sẽ thấy những cái gì nó popular nhất ấy, thì mình sẽ chọn cái món đó. Nhưng mà sau một thời gian sử dụng ấy thì đây rồi, để nói cái phần mà những cái gì người ta nói trước nhá cho nó hợp lý. Đây thì cái khóa này đây, mọi người quay kỹ cho mọi người thấy. Thì đây vẫn còn blister này. Đó, vẫn còn blister. Khi mà các bạn mua túi mà nó nói là túi new ấy, thì
chắc chắn là phải còn cái blister ở đây nhá, gọi là tiếng Pháp là blister nhưng mà tiếng Anh là seal ấy, nó phải bọc hết chỗ này vẫn còn mới nguyên nha mọi người. Thì mình không biết là cái thông tin này có đúng không nữa, nhưng mà dạo gần đây mọi người có nói kể là ở trong store ấy thì kiểu các cái staff sẽ kiểu nhân viên bán hàng ấy, để tránh cái việc mà mua đi bán lại của túi Hermes thì mọi người sẽ tháo cái blister, tháo cái seal này, nhưng thường ấy thì sẽ là cái tháo cái seal ở bên đây, cái bên cái túi này thôi, bên cái khóa này. Thường ấy thì người ta sẽ bóc một cái seal ở đây ra, nên là nhiều khi mình sẽ, các bạn mua rồi thì cũng không thấy cái đó. Và cái túi này ấy, túi này là em túi Stem Z, tức là mới kiểu mới new in store luôn, cho nên mùi rất là thơm. Đấy cũng là một cái. Còn thực ra là mình có một cái điều nữa là những cái túi mà Hermes sau một thời gian thì nó không còn thơm nữa, tức là túi mà build store từ cách đây khoảng 4-5 tháng thì nó không còn thơm chính xác như cái mùi thơm mới từ hộp ra nữa, đúng không? Thì đây bên trong này mọi người thấy không? Đó, thì đây là cái chỗ này, ở bên phía góc bên tay phải này thì sẽ có ghi cái stem của túi. Đó, cái stem, một cái số của túi nó sẽ trùng với cả bill. Còn đây nữa thì là cái khóa seal đây. Thì đây mọi người nhìn kỹ, còn ở dưới này thì vẫn còn nguyên là cái blister, cái seal ở dưới. Đó, mọi người thấy không? Thì ở đây mọi người sẽ thấy là cái form túi thì hầu hết mọi người đều nói về Epson, bởi vì cái độ cứng của nó, cái form túi của nó rất là cứng và nó giữ được form, nó không bị đổ xuống. Thì đấy cũng một phần là lý do, bởi vì cái chất liệu da này là một cái chất liệu da ép nổi. Tất cả những cái vân da này là đều ép nóng chứ không phải là da tự nhiên. Ví dụ như các bạn có thể thấy da Togo chẳng hạn thì là một cái da tự nhiên, da Swift là một cái da tự nhiên, thì đây là một cái da đã qua xử lý rồi. Và chính nhờ cái việc ép nóng đấy ấy, thì nó sẽ tạo cho cái em túi này, cái da Epson này là cái độ cứng và độ bền. Đó, và nó giữ, đấy là lý do vì sao mà nó giữ được form rất là lâu. Thứ ba nữa ấy, là cái da Epson này các bạn sẽ để ý thấy rằng là nó không bị cũ đi. Một phần cũng lại là nhờ cái kỹ thuật ép nóng đấy, thì nó làm cho cái túi lúc nào trông nó cũng như thế này nếu như mà các bạn bảo quản. Thì thực ra mình sẽ nói đến vấn đề bảo quản sau, nhưng mà thường nếu như các bạn mà bảo quản tốt ấy, thì cái túi này hầu như vì nó không đổ form cho nên trông nó không du dịch đi là mấy, nó vẫn còn mới như ngày ban đầu. Thì cái loại da Epson này được nhà mốt Hermes đưa vào sử dụng từ năm 2004. Thì cái da này đến bây giờ lại trở thành một cái da giống như kiểu là popular nhất và được sử dụng nhiều nhất trong hầu như tất cả các cái phụ kiện của Hermes, hầu như là đều sử dụng cái loại da Epson này. Nó rất là phổ biến, nó rất là popular. Cho đến lý do vì sao mà rất nhiều người, khi mà rất nhiều bạn mua túi ấy, thì sẽ nghĩ ngay đến Epson. Như cái em Kelly này thì mình cũng đã làm một cái video unbox rồi từ năm ngoái. Em nó đây các bạn ạ. Khi mà mình bắt đầu có em này là em đầu tiên, thì nói thật với các bạn là lúc đấy mình cũng là newbie. Nói thật đến bây giờ mình cũng vẫn là newbie so với cả những người mà chơi Hermes từ cả chục năm nay rồi, thì mình cũng vẫn là newbie mọi người ạ. Thì mình cũng mới gần 40 tuổi thôi, chưa già lắm cho nên là chuyện bình thường. Còn những bạn nào mà có khả năng, cha mẹ giàu có hay là gì đấy mà các bạn có thời gian khả năng mà chơi đồ Hermes sớm thì đấy là một cái điều may mắn của các bạn thôi. Còn mình thì phải bắt đầu từ muộn hơn so với mọi người, không có sao hết mọi người nhá. Quan trọng là đam mê, ok. Thì đấy, thì cái túi này ấy, thì đây đang nói cái gì nhỉ? Đây em mình đang nói về cái da này. Thì như cái em này của mình cũng thế này, là cái em này là cái da này của mình là da Epson. Thì nếu như mà so sánh kỹ hai bên đây, vì cái màu nó cũng hơi giống nhau nha. Đấy, mình chờ một tí cho ánh sáng nó vào. Đó, thì có vẻ như là cái vân này nó nhỏ hơn cái vân này một chút xíu, có vẻ như thôi nhá, nhưng mà nó thật là bằng mắt thường mình cũng không thể nào đoán được. Đây là cái túi này mình đã xài khá nhiều và mình quăng quật rất nhiều luôn. Mặc dù Kelly sang chảnh nhưng mà mình cũng quăng quật không khác gì những cái túi khác của mình. Lúc đầu thì đấy này nhìn này để nhẹ này, nhẹ nhàng, nhưng mà đấy là mới thôi, sau đấy là quất đủ kiểu. Đó, thì cái em túi này ấy thì mình chỉ dùng có một thời gian rất ngắn thôi, 2 tháng sau mình đã bắt đầu có những cái vết xước như này rồi. Đó, và thứ hai lên đây, hai cái hõm này
Hai cái hõm này mình nói là giải thích là hỏng thì không đúng, còn nó chỉ là nó in vệt lên thôi. Lý do vì sao? Lý do vì mình đã để trong một cái lúc mà mình về Việt Nam ấy, thì mình trong cái chuyến bay giải cứu của mình thì mình có để nó sấp như này mà mình có bọc, nhưng mà mình bọc cũng kỹ, nhưng mà mình không để ý rằng là có một cái gì đấy nó chọc vào. Đấy, tóm lại là như vậy. Thì đấy là muốn để các bạn, khi mà các bạn bảo quản túi, các bạn phải để ý là em túi này phải được để ở những cái vị trí nó thật là thông thoáng, đúng không? Còn nếu không á, thì nó sẽ bị ảnh hưởng đến da túi. Đó. Vậy thì bây giờ chúng ta lại quay trở lại cái nhận định đầu tiên của, nói chung là mình đọc rất nhiều, mà chắc chắn là các bạn là những cái tín đồ của Hermes thì các bạn cũng đọc rất nhiều review ở trên mạng rồi, đúng không? Đủ các loại trang web, trang site, đủ các loại rồi, đúng không? Thì hầu như blog nào cũng viết rằng cái da Epson này là một cái loại da mà durable nhất của thương hiệu Hermes. Mình thì không biết là người ta hiểu cái durable đấy như thế nào. Có thể durable mà người ta hiểu rằng là như mình nói lúc đầu ấy, là nó giữ bền màu với thời gian mà nó không bị cũ đi. Ok, đấy cũng có thể là một cách hiểu. Nhưng đối với mình ý, thì mình lại thấy là cái em da Epson này ý, nó không được, tức là khi mà nó đã bị chảy rồi thì nó sẽ không cứu vãn được, đúng không? Thì mình có cầm cái túi này của mình ra để nói chuyện với cả staff cái SAV của bên Hermes ấy, thì họ cũng giải thích luôn với mình, và đấy là một cái giải thích rất là hợp lý. Đấy là cái da Epson này là một cái da ép nóng, nó không phải là một cái da natural, cho nên khi chúng ta không thể nào mà cứu chữa được, không thể nào mà làm mới được, vì chúng ta chỉ có thể làm mới được cái da natural thôi, chứ còn cái da này đã qua xử lý thì nó sẽ khó mà có thể lấy lại được vị trí ban đầu. Tức là sao? Tức là cái mặt bề mặt trên bề mặt da này của mình á, nó bị xước một chút rồi. Mọi người thấy không? Thì khi mà nó đã bị xước ra như vậy rồi thì mình không thể nào mà spa cho nó liền lại được. Thì nó đã bị nứt ra cái cấu trúc đấy rồi thì nó khó thế có lấy lại được. Đó. Thì đấy là lý do vì sao mà mình thấy rằng là mình sau một thời gian sử dụng thì mình có xu hướng là thích những cái da natural hơn. Nhất là cái dòng da Togo hoặc là da Swift. Da Swift thì đúng là dễ chảy, động một cái là nó chảy, nhưng mà đến lúc mà khi mà bạn làm spa ấy, nó lại mới lại y chang. Thì đấy cũng là một cái đặc tính của da Swift. Còn thêm một cái đặc điểm nữa ấy, thì là cái da Epson này thì nó rất là nhẹ hơn hẳn so với Togo. Tức là một cái em túi 30, B30 như thế này khi mà cầm lên ấy thì nó nhẹ hơn rất nhiều so với một em cùng size của da Togo mọi người nhá. Nó nhẹ hơn rất là nhiều. Thực ra mà đem bàn cân không biết nhẹ là chính xác là bao nhiêu, nhưng mình có cảm giác nhẹ hơn. Và thực ra nếu như mà về logic là nó nhẹ hơn, bởi vì nó đã qua xử lý rồi. Đấy. Một cái điểm nữa về cái em túi này ấy, thì là các bạn phải chú ý nhá. Rất nhiều blog nói rằng là em này không thấm nước. Mình khẳng định với các bạn là sai. Cái này các bạn đi mưa ấy là cũng bị ảnh hưởng y chang, cũng y chang như các bạn, những các loại da khác, làm skin hay là everything mà các bạn đi mưa thì chắc chắn là cũng bị dính luôn mọi người ạ. Nhưng có một điều rằng là vì nó được xử lý ở bên trên bề mặt rồi, cho nên cái việc mà thấm nước của nó chậm hơn, cái quá trình thấm nước của nó chậm hơn so với cái laser khác. Nên là khi mà các bạn đi mưa các bạn lau đi lau làm khô đi là được. Nhưng mà không có nghĩa là nó không thấm nước nha mọi người phải chú ý điều đấy. Tiếp theo nữa thì cái túi này ấy, mọi người sẽ thấy là đây mình sẽ quay kỹ và các bạn thấy, tức là sau một thời gian sử dụng đó, mọi người thấy không? Thấy có một cái vết này không? Đó. Có nghĩa rằng là nó cũng dễ bị chảy xước, chứ không phải là không hề bị chảy xước. Và đặc biệt là mình cảm thấy rằng là nó dễ chảy xước hơn rất nhiều những cái khác. Nên chuyện mà các bạn tìm túi Epson để nó bền hơn, kỹ hơn là phải xem lại nha. Cái đối với mình cái định nghĩa đấy là không đúng. Cái định nghĩa mà về em túi Epson đẹp hơn chuẩn 100%, mình thấy luôn thấy rằng túi Epson nhìn đẹp hơn rất nhiều so với tất cả những cái loại da khác. Không hiểu tại sao, bởi vì thực ra nó tinh tế hơn. Cái vân này thì cái vân này ấy là do nhà sản xuất quyết định mà mọi người, cho nên là trông nó rất là thanh lịch hơn cái vân túi của cái vân da của Togo luôn. Vân da Togo thì vừa bị nặng hơn, vừa bị to hơn, nhiều khi nhìn nó không sang bằng cái da Epson. Mà thực ra mà nói đấy thì chắc chắn là mình nhìn, và thứ hai là cái việc mà đổ form, trông nhìn nó cứ thẳng đứng như này, nhìn trông cũng nhìn nó kiểu thanh lịch ấy, kiểu sang chảnh. Thì mình thấy là điều đó. Cho nên khi mà các bạn tìm một cái túi nào, mình thực sự khuyên các bạn là khi các bạn tìm một cái túi Hermes nào, thứ nhất, túi Hermes là do có duyên nó sẽ đến với bạn. Mình nói thật luôn, không phải là bởi vì là các bạn đi mua ở store. Như mình thì đấy, các bạn xem các clip khác mình có kể câu chuyện mình đi mua store như thế nào rồi, cái lần đầu tiên mình có như nào rồi. Bây giờ thì mình bắt đầu mua mình dễ hơn rồi, mình bắt đầu là mình có kiểu story, hate story này kia các thứ tinh purchase rồi, đúng không? Nhưng mà
Cái chuyện mà mua túi store cũng khó rồi, mà chuyện mà các bạn đi mua túi ở bên ngoài qua reseller cũng không phải lúc nào người ta cũng có. Ví dụ như có bạn tìm mà chứ, chị ơi em tìm một cái túi màu vàng và màu hồng mix với nhau. Đấy là cái sở thích của các bạn, ai cũng biết điều đấy. Nhưng mà không phải là các bạn tìm đến được ngay, hay là có thỉnh thoảng có đợt nó chỉ ra mỗi cả cái mùa nó chỉ ra mỗi một cái túi màu ê trúc chẳng hạn, nó không ra túi màu đen thì bạn cũng không tìm được màu đen, có thể phải chờ rất lâu nữa mới có một cái xuất hiện, đúng không? Còn chưa kể là về authenticity nữa, đúng không? Bởi vì là rất nhiều người họ bảo là T2A có thể làm một cái clip về nhận phân biệt túi Hermes giả với thật. Xin lỗi các bạn, mình chưa đủ tuổi. Thật sự mình chưa đủ tuổi làm một cái clip như thế. Bởi vì đồ của Hermes ấy, mà đồ làm giả của nó rất tinh vi, bởi vì nó đã là trở thành một legend rồi, iconic rồi. Đến thậm chí bây giờ mà nói là kể cả là như những cái video mình đã làm về Chanel hay là về Louis Vuitton đi nữa, thì cũng vậy, nó cũng không thể nào là nó không thể là 100% được. Tốt nhất là phải tìm những cái nguồn mà nó gọi là những nguồn mà trusted thôi. Chứ còn nếu mà để 100% xác định được mà nhìn bằng mắt thường hay là gì, kể cả cái máy Entropy, mọi người cũng biết là có rất nhiều phốt, nhiều drama về cái chuyện Entropy rồi, đúng không? Cái máy Entropy ấy khó thực sự, chỉ trừ khi là các bạn biết 100% cái túi đấy lấy ra từ store như thế nào đấy, thì đấy là một cái điều chắc chắn. Còn lại thì cái gì cũng là 99% rồi, mình không thể nào dám chắc chắn với các bạn là sẽ có những cái điểm này thì chắc chắn nó sẽ là đồ thật, hoặc chắc chắn nó sẽ là đồ giả. Bởi vì nó đã trở thành một cái market rồi, market làm túi giả của Hermes rồi, thì các bạn phải biết là người ta cũng coi đó là một cái nghề của người ta, thì người ta cũng sẽ rất là tinh vi trong cái chuyện bắt chước, trong cái chuyện mà làm copy đó, làm fake. Thì các bạn nghĩ gì mà một người như mình phát hiện ra, mà những cái người mà người ta làm giả túi cả chục năm nay, 20 năm nay, 30 năm nay mà người ta không phát hiện ra để người ta improve lên, đúng không mọi người? Thế cho nên là đừng có ai nói mình làm clip về phân biệt đồ thật giả Hermes nữa nhé, mình không dám làm đâu, thật sự luôn. Bởi vì cái túi phải sờ lên tay nó, phải cầm nó đặt cạnh những cái khác thì mới thấy được cái sự khác biệt của nó. Còn nếu không thì rất là khó, nếu như chỉ qua ảnh, nếu như chỉ qua một cái túi cầm như này rất là khó. Cách tốt nhất theo mình vẫn là đặt cạnh một cái túi y chang như vậy. Tuy nhiên là đối với Chanel thì ok, mình có thể sử dụng cái phương pháp đó được. Đối với cả Louis Vuitton, maybe mình cũng có thể sử dụng, nhưng mà thực ra là dễ nhất là Louis Vuitton rồi mình vẫn có thể tìm được. Nhưng mà Hermes, để tìm được một cái túi y chang như vậy, hai cái túi giống nhau, nó là một cái câu chuyện, nó phải là cả năm trời ấy, thậm chí còn lâu hơn, không phải lúc nào mình tìm được như thế. Để có thể mang ra được chỉ có là bằng một cái, tức là mình phải xem xét và mình phải tin tưởng cái nguồn 100%. Quay trở lại về cái da Epson ấy thì có nên hay không nên mua da Epson thì mình nghĩ là vẫn nên. Thì như mình nói thì sở hữu một em túi Hermes nó rất là do duyên, người ta gọi là như nhiều người nói là mua nhà là duyên số, mua túi Hermes cũng là số duyên, là duyên số đó mọi người. Cho nên là bất kỳ một cái túi nào của thương hiệu Hermes, bất kỳ một cái da nào cũng đều là một cái sự may mắn cho người sở hữu của nó. Mình có thấy các bạn có lên cái trang Instagram của mình thì mình cũng nói thật với các bạn luôn là mình bán túi mình không phải là một cái reseller chuyên nghiệp, đấy là điều chắc chắn, mình không phải là reseller, mà mình muốn là những cái người mà sử dụng cái dịch vụ của mình ấy là thực sự là những người mà xứng đáng được sở hữu những cái món đồ hiệu. Bởi vì sao? Bởi vì là thực sự mà nói, tiền thì ai cũng có thể có được cái số tiền như vậy, đúng không? Kể cả một chiếc túi Hermes như thế này, bây giờ cái giá thị trường nó còn tầm khoảng 23.500 đô, đúng không? Thì không phải là một cái món tiền nhỏ, nhưng mà thực sự mà bảo là rất nhiều người cũng có thể có được cái số tiền đấy để sở hữu nó. Nhưng mà đối với mình, như mình đã từng nói trong những clip trước ấy, để mà sở hữu một em túi Hermes hay là những cái món đồ hiệu khác đấy ấy, thì ngoài cái việc mà các bạn xài nó ra như một cái vật dụng hàng ngày ra, đối với những cái người mà người ta quá giàu thì đây chỉ là một cái vật dụng hàng ngày của người ta thôi, đúng không? Nhưng đối với mình nó là cả một cái tác phẩm nghệ thuật, nó là cả một cái niềm đam mê, nó cả một cái kiểu như là một cái sự mê hoặc nào đó mà không lý giải được, đúng không? Thế thì các bạn phải có thông tin về nó, phải có kiến thức về nó, phải xứng đáng sử dụng nó. Mình nói thật luôn, cái này không phải là vì rất nhiều bạn ở trên Instagram của mình không có trả lời, mình không trả lời, team mình không trả lời luôn. Lý do vì sao? Bởi vì các bạn, nếu như các bạn chỉ đến để tìm những cái mà món đồ hiệu giá rẻ ấy, thì mình nghĩ rằng mình không phải là một cái địa chỉ chắc chắn cho các bạn. Có thể có rất nhiều những cái sản phẩm của mình bán giá rẻ hơn rất nhiều so với thị trường,
và có thể những cái sản phẩm mình bán giá lại cao hơn rất nhiều so với thị trường, thì nhiều người sẽ thắc mắc là lý do ở đâu. Thì thực sự mình nó cũng giải thích luôn với các bạn là với mình cái món giá trị của mỗi một món đồ nó không phải chỉ là cái việc mà giá của store nó là bao nhiêu, mà nó còn phải phụ thuộc vào cái cách mà mình có được cái món đấy. Bởi vì nhiều khi nếu mình là người tự đi pick up thì mình cũng sẽ có một cái giá rất là hữu nghị cho các bạn, nhưng nếu như mình phải thuê một người khác đi pick up thì mình cũng phải trả tiền cho họ trước, đúng không? Rồi họ cũng phải đi lại, rồi cũng phải có tiền taxi, tiền ăn, tiền uống này kia. Ủa thế chứ không thì người ta đi làm hộ mình không công được à? Đâu có cái chuyện đó, đúng không? Thì các bạn phải trả cái chi phí đó cho mọi người. Bởi vì mọi người biết rằng là không phải chỉ có mỗi Hermes thôi. Mình tiện thể hôm nay tự dưng đang dồn hết lên người thì kể luôn là bây giờ không phải chỉ có mỗi Hermes khó mua, Chanel cũng rất là khó mua, Louis Vuitton cũng rất là khó mua. Các bạn thích mua thì các bạn có thể bay sang châu Âu để mua giá rất là tốt. Nhưng mà nhá, sang được đến châu Âu, đi đến Paris rồi ấy, các bạn đi muốn vào một store ấy, các bạn cũng xếp hàng cả tiếng đồng hồ các bạn mới vào đến nơi. Đây, những cái bạn mà bạn đi pick đồ trong team của mình, đi pick đồ cho các bạn, người ta đã phải xếp hàng như thế, mất bao nhiêu thời gian như thế, thì đương nhiên là các bạn phải trả tiền cho công cho người ta chứ. Các bạn chỉ có một việc ngồi nhà chuyển khoản cái là xong, một tuần sau, 10 ngày sau có đồ mang về thì các bạn còn muốn gì nữa, đúng không? Thì cái này là mình nói nỗi lòng thay cho tất cả những các bạn reseller thôi. Bởi vì mình thì nói thật là cái thời gian mình dành cho cái việc bán hàng này nó không có nhiều thật sự, so với cả cái thời gian mà so với tất cả những cái bạn reseller khác ở trên thế giới ấy, và người Việt nói riêng và thế giới nói chung ấy, thì họ dành thời gian full time của họ làm việc đó, còn mình thì làm không phải quá nhiều. Nhưng mà mình cũng hiểu được cái sự vất vả của người ta đó, thì mình cũng muốn nói với các bạn là như vậy. Rồi nhờ mình chết rồi, lại đi vòng quanh quá xa rồi, đang nói chuyện ra Epson mà cuối cùng lại đi nói liên thuyên. Ok, thì đây là cái em túi Black Golden Aqua Epson và stem Z của mình mới tập được thì rất là xinh. Đó thì cái clip ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn một số những cái thông tin về cái da Epson này, một cái loại da Hermes mà mình sử dụng được, mình được sở hữu nhiều nhất và mình có thời gian trải nghiệm nhiều nhất. Còn mình hy vọng là trong thời gian tới mình sẽ có nhiều dịp để sở hữu những cái món đồ ví dụ như là cá sấu của Hermes thì sao nhỉ? Trời ơi, Ngày đó không biết bao giờ mới đến, nhưng mà đến một cái là sẽ phải thông báo với cả YouTube ngay lập tức, mọi người biết chưa? nếu như mọi người thích những chia sẻ của mình thì nhớ comment phía bên dưới cho mình biết, và nhớ like và share cái video clip này cho mình nhá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này, và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bizu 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 bizu.